thơm quá, có mùi của Việt kiều về quê. Chung quanh đây bây giờ khác quá. Hồi xưa tụi anh thường trốn ngủ trưa qua đó chơi. Anh thấy mênh mông cả một bầu trời. Em giấu điều gì trong đôi mắt thế em? Hãy nói anh nghe, miễn là mình cùng nhau. Rồi anh tính khi nào mình nói chuyện này với mẹ?